chẳng đắm vào cái ngã của vô minh, chẳng đắm vào cái vô ngã của vô minh, chẳng đắm vào cái ngã của hành cho đến lão tử sầu than khổ lo phiền, chẳng đắm vào cái vô ngã của hành cho đến lão tử sầu than khổ lo phiền, chẳng đắm vào cái tịch tịnh của vô minh, chẳng đắm vào cái chẳng tịch tịnh của vô minh, chẳng đắm vào cái tịch tịnh của hành cho đến lão tử sầu than khổ lo phiền, chẳng đắm vào cái chẳng tịch tịnh của hành cho đến lão tử sầu than khổ lo phiền, chẳng đắm vào cái không của vô minh, chẳng đắm vào cái chẳng không của vô minh, chẳng đắm vào cái không của hành cho đến lão tử sầu than khổ lo phiền, chẳng đắm vào cái chẳng không của hành cho đến lão tử sầu than khổ lo phiền, chẳng đắm vào cái vô tướng của vô minh, chẳng đắm vào cái hữu tướng của vô minh, chẳng đắm vào cái vô tướng của hành cho đến lão tử sầu than khổ lo phiền, chẳng đắm vào cái hữu tướng của hành cho đến lão tử sầu than khổ lo phiền, chẳng đắm vào cái vô nguyện của vô minh, chẳng đắm vào cái hữu nguyện của vô minh, chẳng đắm vào cái vô nguyện của hành cho đến lão tử sầu than khổ lo phiền, chẳng đắm vào cái hữu nguyện của hành cho đến lão tử sầu than khổ lo phiền. Xá lợi tử, các đại bồ tát tu hành bát nhã ba la mật đa, vì cùng tương ưng với các pháp như vậy nên gọi là cùng tương ưng với bát nhã ba la mật đa. Lại nữa, xá lợi tử, các đại bồ tát tu hành bát nhã ba la mật đa, chẳng đắm vào cái có của bố thí ba la mật đa, chẳng đắm vào cái chẳng phải có của bố thí ba la mật đa, chẳng đắm vào cái có của tịnh giới, an nhẫn, tinh tiến, tịnh lự, bát nhã ba la mật đa, chẳng đắm vào cái chẳng phải có của tịnh giới, an nhẫn, tinh tiến, tịnh lự, bát nhã ba la mật đa, chẳng đắm vào cái thường của bố thí ba la mật đa, chẳng đắm vào cái vô thường của bố thí ba la mật đa, chẳng đắm vào cái thường của tịnh giới, an nhẫn, tinh tiến, tịnh lự, bát nhã ba la mật đa, chẳng đắm vào cái vô thường của tịnh giới, an nhẫn, tinh tiến, tịnh lự, bát nhã ba la mật đa, chẳng đắm vào cái vui của bố thí ba la mật đa, chẳng đắm vào cái khổ của bố thí ba la mật đa, chẳng đắm vào cái vui của tịnh giới, an nhẫn, tinh tiến, tịnh lự, bát nhã ba la mật đa, chẳng đắm vào cái khổ của tịnh giới, an nhẫn, tinh tiến, tịnh lự, bát nhã ba la mật đa, chẳng đắm vào cái ngã của bố thí ba la mật đa, chẳng đắm vào cái vô ngã của bố thí ba la mật đa, chẳng đắm vào cái ngã của tịnh giới, an nhẫn, tinh tiến, tịnh lự, bát nhã ba la mật đa, chẳng đắm vào cái vô ngã của tịnh giới, an nhẫn, tinh tiến, tịnh lự, bát nhã ba la mật đa, chẳng đắm vào cái tịch tịnh của bố thí ba la mật đa, chẳng đắm vào cái chẳng tịch tịnh của bố thí ba la mật đa, chẳng đắm vào cái tịch tịnh của tịnh giới, an nhẫn, tinh tiến, tịnh lự, bát nhã ba la mật đa, chẳng đắm vào cái chẳng tịch tịnh của tịnh giới, an nhẫn, tinh tiến, tịnh lự, bát nhã ba la mật đa, chẳng đắm vào cái không của bố thí ba la mật đa, chẳng đắm vào cái chẳng không của bố thí ba la mật đa, chẳng đắm vào cái không của tịnh giới, an nhẫn, tinh tiến, tịnh lự, bát nhã ba la mật đa, chẳng đắm vào cái chẳng không của tịnh giới, an nhẫn, tinh tiến, tịnh lự, bát nhã ba la mật đa, chẳng đắm vào cái vô tướng của bố thí ba la mật đa, chẳng đắm vào cái hữu tướng của bố thí ba la mật đa, chẳng đắm vào cái vô tướng của tịnh giới, an nhẫn, tinh tiến, tịnh lự, bát nhã ba la mật đa, chẳng đắm vào cái hữu tướng của tịnh giới, an nhẫn, tinh tiến, tịnh lự, bát nhã ba la mật đa, chẳng đắm vào cái vô nguyện của bố thí ba la mật đa, chẳng đắm vào cái hữu nguyện của bố thí ba la mật đa, chẳng đắm vào cái vô nguyện của tịnh giới, an nhẫn, tinh tiến, tịnh lự, bát nhã ba la mật đa, chẳng đắm vào cái hữu nguyện của tịnh giới, an nhẫn, tinh tiến, tịnh lự, bát nhã ba la mật đa. Xá lợi tử, các đại bồ tát tu hành bát nhã ba la mật đa, vì cùng tương ưng với các pháp như vậy nên gọi là cùng tương ưng với bát nhã ba la mật đa. Lại nữa, xá lợi tử, các đại bồ tát tu hành bát nhã ba la mật đa, chẳng đắm vào cái có của cái không nội, chẳng đắm vào cái chẳng phải có của cái không nội, chẳng đắm vào cái có của cái không ngoại, cái không nội ngoại, cái không không, cái không lớn, cái không thắng nghĩa, cái không hữu vi, cái không vô vi, cái không rốt ráo, cái không không biên giới, cái không tàn mạn, cái không không đổi khác, cái không bổn tánh, cái không tự tướng, cái không cộng tướng, cái không tất cả pháp,
cái không không thể nắm bắt được, cái không không tánh, cái không tự tánh, cái không không tánh tự tánh, chẳng đắm vào cái chẳng phải có của cái không ngoại cho đến cái không không tánh tự tánh.